Hello, xin chào các bố mẹ và con. Hôm nay cô Loan sẽ hướng dẫn các bố mẹ và con một bài hát có tên là I Love Nature. Okay? I love nature, tôi yêu thiên nhiên. Và đây là lời của bài hát. Trước khi chúng ta học hát thì các bố mẹ và con hãy nghe cô Loan hát mẫu một lượt. Và sau đó thì chúng ta sẽ bắt đầu nha. I love nature. Nature is cool. The forest is my classroom. The earth is my school. Trees are my teacher. Animals are my friends. And on this school all life depends. And on this school all life depends. Okay? One more time. Thêm một lần nữa nha. I love nature. Nature is cool. The forest is my classroom. The earth is my school. Trees are my teachers. Animals are my friends. And on this school all life depends. And on this school all life depends. Okay? Chúng ta sẽ xem là những từ mới trong bài hát này là gì. I love nature. Tôi yêu thiên nhiên. I love nature. Nature is cool. Tôi yêu thiên nhiên thật tuyệt vời. The forest is my classroom. Khu rừng thì là lớp học của tôi. The earth is my school. Trái đất thì là trường học của tôi. Trees are my teachers. Cây thì là thầy giáo của tôi. Animals are my friends. Các loài vật thì là những người bạn của tôi. And in this school, all life depends. Và trong cái lớp học này thì tất cả chúng ta đều sống dựa vào nhau. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ học hát từng câu một nha. Number one. I love nature. Everybody, let's repeat. Các bố mẹ và con hãy nhắc lại theo cô Loan thật nhiều lần nha. 1, 2, 3. Very good. One more time. Very good. Okay. Next. Tiếp theo nha. I love nature. I love nature. Nature is cool. I love nature. I love nature. Nature is cool. Okay? One more time. One more time. I love is cool. Okay? I love nature. Nature is cool. Okay. Nature is cool. Very good. The forest. The forest is my classroom. The forest is my classroom. Everybody, let's repeat. Các bố mẹ và con hãy nhắc lại nha. 1, 2, 3. Very good. One more time. Yes, the forest is my classroom. The earth is my school. The earth is my school. 1, 2, 3. Very good. One more time. Very good. Okay. Chúng ta sẽ ôn lại 3 câu đầu nha. Yes, I love nature. Nature is cool. The forest is my classroom. The earth is my school. Very good. Trees
Trees are my teachers. Trees are my teacher. 1, 2, 3. One more time. Very good. Animals are my friends. Animals are my friends. 1, 2, 3. One more time. Yes, animals are my friends. And in this school, all life depends. And in this school, all life depends. 1, 2, 3. And in this school, all life depends. One more time. Yes, very good. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu lại từ đầu nha. I love nature. Nature is cool. The forest is my classroom. The earth is my school. Trees are my teachers. Animals are my friends. And on this school, all life depends. Let's sing. Bây giờ chúng ta sẽ hát nha. I love nature. Nature is cool. 1, 2, 3. One more time. Yes, very good. The forest is my classroom. The forest is my classroom. 1, 2, 3. The earth is my school. 1, 2, 3. Yes, trees are my teachers. 1, 2, 3. One more time. One more time. Animals are my friends. Animals are my friends. 1, 2, 3. One more time. Very good, very good, excellent, excellent. Các bố mẹ và con rất là tuyệt vời. Okay. And in this school, all life depends. And in this school, all life depends. 1, 2, 3. Yes, very good, excellent. Các bố mẹ và con về sẽ nghe lại bài hát này và sau đó thì học thuộc lời bài hát, nghe nhiều lần học thuộc lời bài hát nha. Và cô Loan sẽ gửi cho các bố mẹ và con lời của bài hát cũng như là file audio của bài hát nha. Ok, cảm ơn các bố mẹ và con đã tham gia cái buổi học tiếng Anh qua bài hát I Love Nature. Chúng ta sẽ biết hôm nay chúng ta biết thêm nhiều từ mới đúng không? Nature là thiên nhiên, classroom là lớp học, forest rừng, trees cây cối, animals động vật, depend là sống dựa vào nhau. Okay, thank you so much for watching and learning. Thank you so much. Cảm ơn các bố mẹ và con. Hẹn gặp lại. Bye. See you.